Ngày mùng 2 tháng 7, Sở Y tế Hà Tĩnh đã có báo cáo liên quan đến vụ thai nhi tử vong với tình trạng có vết đứt xung quanh cổ đã được khâu lại tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sản phụ là chị Nguyễn Thị Tình, sinh năm 1982, trú tại xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh. Cụ thể, báo cáo của bệnh viện cho biết, bệnh nhân Nguyễn Thị Tình vào viện lúc 9 giờ 39 phút ngày 30 tháng 6 khi thai được 35 tuần. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi nhập viện, sản phụ tỉnh táo, da niêm mạc bình thường, không phụ, mạch 80 lần phút, huyết áp bình thường. Sản phụ xuất hiện đau bụng từng cơn nên xin nhập viện. Sau khi được thăm khám và chẩn đoán, sản phụ được theo dõi tim thai 3 giờ lần. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến 18 giờ 35 phút ngày 30 tháng 6, tim thai âm tính, cơn co tử cung tần số 5/50 giây, cổ tử cung mở hết, ối vỡ, nước ối màu xanh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này thai nhi đã lọt đầu ra ngoài nên nữ hộ sinh tiến hành đỡ để ngôi đầu nhưng không thể xoay nên đã tiến hành mời hội chẩn trực lãnh đạo và trực thường trú. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến 19 giờ 6 phút cùng ngày, bác sĩ Nguyễn Minh Đức trực thường trú sẵn đỡ đẻ ngôi đầu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó đầu bị đứt, phần da nổi phỏng nước, lề da, các phần chi tím. Sau khi thai sổ ra ngoài, kiếp trực tiến hành khâu phần da và ghi hình ảnh, giải thích cho chồng của sản phụ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sản phụ sau sinh đã được khâu tầng sinh môn, được theo dõi sau đẻ. Theo báo cáo, cháu bé bị chết lưu 7 ngày. Kiếp trực không đúng quy trình. Theo đánh giá chung, việc thăm khám, theo dõi, chăm sóc của kiếp trực không đúng quy trình của Bộ Y tế dẫn đến việc không phát hiện thai chết lưu trước khi vào viện. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bác sĩ trực không chỉ định siêu âm thai dẫn đến không chẩn đoán được tình trạng của thai nhi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hộ sinh không thực hiện đúng quy trình kỹ thuật theo dõi chuyển dạ và đỡ đẻ thai lưu. Về tình trạng thai nhi sau khi sổ, hình ảnh của thai chết lưu trên 7 ngày, Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ tiếp tục thực hiện tốt việc chăm sóc, theo dõi, điều trị, miễn toàn bộ viện phí cho sản phụ trong thời gian điều trị tại bệnh viện, động viên, chia sẻ với gia đình sản phụ, cung cấp thông tin trung thực, chính xác tới cơ quan truyền thông, khẩn trương làm rõ trách nhiệm, xử lý các cá nhân liên quan, báo cáo về Sở Y tế trước ngày 12 tháng 7. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nơi xảy ra sự việc. Trước đó, ngày mùng 1 tháng 7, báo chí có phản ánh về trường hợp trẻ sơ sinh, con của sản phụ Nguyễn Thị Tình, sinh năm 1982, trú tại xã Phú Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, tử vong ngay sau sinh. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để có cơ sở báo cáo lãnh đạo Bộ về trường hợp trên, Bộ Y tế đã có công văn đề nghị Sở Y tế kiểm tra ngay sự việc báo nêu và xử lý kỷ luật các cán bộ liên quan theo đúng quy định hiện hành nếu có sai phạm. Sáng ngày mùng 2 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ đã họp khẩn cấp hội đồng chuyên môn và kiếp trực kết luận giao khoa sản họp làm rõ vụ việc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bệnh viện tạm đình chỉ công tác với 2 cán bộ nữ hộ sinh và ra quyết định thành lập đoàn hội đồng khoa học của bệnh viện để làm rõ vụ việc. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Phạm Hồng Cường, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ cho biết, sau khi xảy ra sự cố y khoa, kiếp trực đã động viên bệnh nhân và giải thích cho gia đình sản phụ. Gia đình sản phụ yêu cầu làm biên bản và tường trình sự việc. Thống nhất của hai bên là sự cố được giải thích theo pháp luật. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Theo Helino, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt.